will the Sangha will create virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Discern the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cùng đến đại đức tận tình, vì đức Pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, tịnh duyên diệu pháp luân giao đạo hạ môn, như hát thiêu sanh thoát tư ly gỗ đạc lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble and perfectly enlightened one. Nam mô Sarantu Suchedo Ye Alahudi San Miao Samputo Siye. Nam mô Tạc Đắc Tha Toya Daya Alahade Tam Miao Tam Bồ Đà Toa. The unsurpassed, profound, subtle and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus one come one's true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa ba he jie wa jie nan zao yu wo jin jie wen ke shou qu yan jie ru lai zhe shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhuang, Venerable Sanghas, and all good note advisors of Mito Phật. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Sang Gần,各位比丘、沙弥尼、各位善知识弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát kính thưa Hòa thượng Liên Hoa, quý thầy, quý cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 28th of September. It's the end of the month already. We are 2014. We are in Rosemead to discuss the Heart Sutra. You should be on slide 9 or 10. Last time we talked about the non-action truth. Tuần vừa rồi chúng bỏ như thời giờ giảng về cái vô tác. Just a reminder, the Hinayana Dharma, nhắc cho quý vị biết cái pháp nguyên thủy, cái pháp của bên thanh văn. The Dharma of the sound hearers is the Dharma of action. Cái pháp của bên nguyên thủy là pháp hữu tác, là pháp tác. Whenever the arhats, the pratyeka Buddhas want to do something, they create, they form this idea. Họ tác ý. Mỗi lần mà bên nguyên thủy muốn làm cái gì đó, họ tác ý. Muốn tạo cái gì, họ tác cái ý. Whereas in Mahayana, there's a concept which is the opposite. We do not use volition to do things. Bên Đại thừa thì gọi là vô tác, là cái pháp vô tác. All right, so that's to distinguish for you those of you who have the chance to draw near the arhats and pratyeka Buddhas.
những cái vị, các người mà quý vị mà người nào mà có phước đức rất lớn để gặp được một cái vị A La Hán hoặc Bích Chi Phật, eventually you listen to the Dharma talks and the teachings, you find out they still revolve around the concept of using volition. Thì quý vị nghe lời giảng các ngài, quý vị thấy là các ngài vẫn dùng vẫn dùng cái tác ý để mà vẫn còn cái tác ý ở trong. Whereas the Mahayana we don't, bên Đại thừa thì không. All right, any questions about that? Okay, very good. So you guys are so advanced, you know what I'm talking about. Quý vị rất là giỏi, thành là biết tác ý với không tác ý là ngay lập tức. This is most excellent. Okay. Nobody understands well enough to ask a question. Of course not, because you haven't met with an Arhat, a Parthika Buddha yet. That's why it's hard to explain to you. Người nói là không ai hiểu được, đương nhiên không hiểu được, tại vì quý vị chưa gặp được A La Hán, Bích Chi Phật, chưa nghe người ta dạy, thành ra quý vị chưa hiểu được. Okay, all right. Just these things, these concepts are important concepts to help you differentiate the teachings, the various teachings, the level of teachings in Buddhism. Đây những cái quan điểm cho quý vị nghe sơ sơ để mà hiểu được là những cái trình độ dạy của Phật pháp nó khác nhau ở chỗ nào. The majority of the teachers, the teachings out there is Hinayana. Đại đa số những cái Phật pháp mà được dạy ngoài kia, những cái Tây phương này đều là nguyên thủy, nguồn gốc nguyên thủy. Thành ra họ vẫn còn dùng cái tác ý ở trong. That's why they still focus upon the action, the using of volition. Okay. Whereas Mahayana is based on the fact that you do away volition. You don't do anything whatsoever. Okay. Ngược lại bên Đại thừa thì không có dùng tác ý. Mà tại sao? Tại vì cái tác ý nó vẫn còn chấp, vẫn còn cái chấp ở trong. Why is that? Because when you create action, you create karmas, and there's still attachment right there. That tells you that the wisdom is not quite complete yet. Okay? Cái tác ý là vẫn còn tạo cái tác, tức là còn tạo cái nghiệp. Thành ra cái đó nó vẫn chưa phải là trí huệ rốt ráo nhất. Alright. When you study Buddhism, quý vị khi nghiên cứu Phật giáo, nghe giảng về Phật, you often hear about this. Quý vị thường nghe chuyện này. This is what the Buddha taught to the human realm. Cái này là lời Đức Phật dạy cho vào loài người. He says that, you know, when you study religion or anything, Ngài dạy rằng khi việc học hỏi cái gì đó thì you should not believe out of blind faith. Quý vị đừng có tin một cách mù quáng. This is very important because a lot of people they have blind faith. Tại sao như vậy? Tại vì rất nhiều người có một cái lòng tin một cách mê muội, một cách mù quáng. Okay, they believe with rhyme and reason. Họ tin là tại vì người ta dạy như vậy, họ tin như vậy thôi. Sounds familiar? Okay, this happens to be my ancestors, where in Vietnam, where I grew up in, people believe because because someone tells them to. Bên Việt Nam thầy mà trưởng thành thì mình tin là tại vì người ta nói mình như vậy thôi. Okay. And also Buddha says, you know, you should not, you have a blind faith in everything you hear. At least you should check it out, make sure that it really works or not. Is it true or not? Is it factual or not? Không có thể tin một cách mù quáng, khi vì phải có coi thì nó thiệt sự nó có bằng cớ hay có cái gì nó có lý là không. Okay. You do not merely believe on scripture. Đừng có tin vì có người ta biên ra như vậy. Okay.
This morning I just shredded a book that says from a bodhisattva in the flesh who passed away. Sáng hôm nay thầy nói kể cái chuyện cái gì, thầy ngày hôm qua kiếm cuốn sách mà thầy kể về một vị Bồ Tát. Thầy qua sách là sách Nhảm Nhí. I recognize immediately that it's inappropriate teaching. Okay. If you will, in the other religions, for example, in Catholicism, they base on a book on the Holy Scripture called the Bible. Okay, để nói xa là bên mấy tôn giáo khác là có những cái kinh thánh này nọ. Okay, it's not quite. Has foundations. It's not quite valid. And number 3, you should not believe merely on tradition. Một cái bệnh thứ ba là tin vì cái truyền thống. Okay, you should check and make sure it's reasonable, it's beneficial, it is virtuous. Khi nên tin là nên coi thử nó có lý là không, nó có lời là không, nó có đạo đức là không. Okay, that's important. And also the Buddha further says, do not believe because I spoke it. Đức Phật lại nói thêm, quý vị đừng tin vì tôi nói, vì Như Lai nói. You know, the Buddha has a tremendous presence. Quý vị biết không, Đức Phật có một cái sự hiện diện rất là mạnh. Okay, the one look at him, you certainly believe, you certainly have a respectful mind. Quý vị mà được trong cái sự hiện diện của Đức Thế Tôn, quý vị bỗng nhiên phát cái lòng tin, phát cái lòng cung kính ngay lập tức. Okay, and he says, just because I spoke it, don't believe. Đức Phật cũng dạy nữa, nếu gặp người như tôi, quý vị tin tưởng mà kính trọng như vậy cũng đừng có tin nữa. Okay, this stresses the fact that the teaching is not based on personality. Nói cách khác là tin cái lời dạy nó không phải dựa trên cái nhân vật. You know, nowadays there's a culture of personality. Cái thời buổi hiện đại này mình có cái sự đeo đuổi của những nhân vật nổi tiếng, right? If people like Tex, who is a celebrity, believes and therefore it must be valid. Những người như nổi tiếng như ông Tex này mà nói mà tin chắc là có lý rồi. Ngày Richard Gere believes in Buddhism, therefore Buddhism must be for real. Thì ông tài tử Richard Gere mà tin vào Phật giáo, chắc Phật giáo phải có lý lắm, phải rất là đúng. Okay, it's no such thing in Buddhism. Nowadays, a lot of monks and nuns depend on celebrities in order to bring more validity to their teachings. Hồi buổi này có những người dựa vào những danh như vậy, tài tử minh tinh để đem cái sự chú ý, trong cái sự xác thực của cái pháp của mình. Okay, the teaching is removed, is separate from celebrities, from personalities. Cái pháp là cái pháp, và cái người là cái người. Okay, hoàn toàn nó khác nhau. And the Buddha added, when after you have seen, examined, experienced yourself, okay, then you should accept it. Quý vị chỉ nên tin sau khi đã thấy, đã nghiên cứu và đã chính mình có cái kinh nghiệm xác nhận như vậy rồi, okay, thì cái đó mới có thể là đúng. Okay. Any questions about that? So what does it mean? Nghĩa là sao? Buddhism, all the teachings, tất cả những cái lời giáo lý của Phật giáo are geared towards showing you what to do. Tất cả lời giáo lý bên Phật giáo và giáo lý bên Phật giáo là để giúp quý vị thấy được, xác nhận được những cái lời đó. All the teachings are geared towards helping you experience it and realize it yourself. Okay, it's not theory. Cái Phật giáo không phải là lý thuyết. Okay,
This is to me what differentiates a great teacher from the other teachers. Bởi vì cái này thầy mới thấy được học, thấy cái này mới thấy được cái sự khác biệt giữa một vị thiền tri thức với người khác. I have the great fortune of meeting with I learned from my master. Thầy được may mắn gặp được Ngài Thiên Hóa và học được từ Ngài Thiên Hóa. I realized that what stands out about his teachings, mặc dù thầy học hỏi rất là ít, nhưng thầy nhớ cái đặc biệt nhất là những cái lời Ngài dạy là đều chỉ cho mình nên làm cái gì. The main salient characteristic of his teaching is what caught my attention is not the theories. Những lời Ngài dạy rất là thực tiễn, rất là giản dị. But the gear towards action is call for action. Đều chỉ của người ta nên làm cái gì. Okay. And whereas the other teachers I research and listen to, ngược lại những cái vị thầy khác, những cái thầy đã nghe và đã nghiên cứu, they are more theoretical, họ chuyên về lý thuyết. So when in particular when people ask them a question, they give roundabout answers. They don't tell you exactly what to do, how to fix the problem. Thành khi mỗi lần những cái vị thầy mà chuyên môn dạy lý thuyết đó, thì mỗi khi mà người ta hỏi một câu hỏi, ta có vấn đề ta hỏi, thì cái trả lời của các thầy đó nó dựa vào lý thuyết, nó quanh nó co, nó không thể giải quyết được vấn đề. Okay. All right. Any questions? Slide number 11, tấm 11. So the Buddha Dharma objective is to bring you to liberation. Thành ra cái mục tiêu Phật giáo là dạy ra để giúp quý vị đắc giải thoát. Okay. This is you can't see? Is it hard to see? Okay. Sorry about that. Don't worry, I explain a little bit to you. This is not that important. It's just warming up. Okay. I just had a very heavy lunch, and therefore I need to wake up myself. First of all, the Buddha is a great spiritual leader. Thứ nhất, Đức Phật là một cái vị lãnh đạo tôn giáo tối cao. Okay. Why is a true spiritual leader? Tại sao vì lãnh đạo tôn giáo tối cao? Because he has profound respect for each of us. Tại vì Ngài có cái sự tôn trọng cho mỗi một vị cá nhân. Okay. What distinguishes the great teachers to me is the respect, the profound respect they have for each and every one of us. Cái thầy đặc biệt nhất của những vị thiền tri thức mà thầy gặp là họ cực kỳ tôn trọng mỗi cái cá nhân. They don't look at a kid as a kid. They don't look at a dog as a dog. They don't look at as you differently. Okay, there's always this profound respect for the individual. Họ có một cái sự kính trọng rất là thâm sâu cho mỗi cá nhân của chúng ta. Okay, never mind. In the Western culture, there's always this comparison about men and women, the genders and the sex and the races and wealth status. Trên xã hội chúng ta Tây phương này có sự phân biệt giữa chủng tộc, giữa đàn ông đàn bà, giữa già với trẻ. No such thing. This Buddha here, there's like my late master Rinpoche Shenhua. I see no discrimination at all in his heart. Anh thầy biết từ nghiên cứu cái lời dạy của Đức Phật, khi gặp vị thầy giỏi như Ngài Tiến Hóa, Ngài thấy trong tâm của Ngài, tôi thấy trong tâm của Ngài không có một sự phân biệt nào hết. Okay, absolutely no discrimination at all. There's no Vietnamese or no Chinese. Anh phân biệt người Việt Nam hoặc là người Tàu. Okay, and they teach without oppressing you.
Họ dạy mà không ép quý vị. Okay? They stress upon nobility of thought and character rather than promoting or praising wealth or status. Thì các ngài dạy về cái sự cao thượng của cái tư tưởng, của cái đức tính, thay vì chú trọng về cái địa vị xã hội hoặc là của cải. Okay, they improve and rehabilitate the inner man rather than worrying about the society at large. Ngài chú trọng về cái sự cải hóa, giáo hóa của cái mỗi cá nhân thay vì lo cái xã hội. Okay, they advocate the individual responsibility. Các ngài đề cao cái sự tinh thần responsibility, tinh thần trách nhiệm của mỗi cái người. They advocate self-reliance. Các ngài dạy về cái sự tự túc. Okay, you should not depend on anyone. This is why one of the hardest dharmas we practice is the left home people's dharma. Bởi vậy pháp chúng tôi tu, người xuất gia là pháp ly gia các ái. Okay, we cut out our reliance on the family. It's very, very, very thing. And the more you cultivate, the more you meditate, you find out that you are full and complete in yourself. Quý vị càng ngày càng tu, càng thiền, càng thấy rằng mỗi người chúng ta nó đầy đủ hết tất cả rồi. You don't need anything else. You're free from all dependencies. Không cần phải lệ thuộc vào bất cứ cái gì hết. Okay? And you also talk about the freedom of choice and action. Và cái sự lựa chọn. Cultivation is about being able to pass the test. The test comes in the form of what choices are you going to make? Cái tu hành đó, cái đặc điểm của tu hành như vậy thưa quý vị, bên Đại thừa tu hành đó, là quý vị phải qua những cái thử thách. Thử thách là gì? Tu hành nó đầy thử thách đó. Thử thách ở quý vị sẽ chọn làm cái gì bây giờ. Okay? And the teaching Buddhism advocates virtues. Đức Phật chú trọng về cái đạo đức. Virtues is morality, the purification of the soul. Đạo đức là mình sống thanh tịnh. All right. And they also stress goodwill, kindness, peacefulness and tolerance. Và muốn sống trong xã hội thì có cái tâm lương thiện, có cái từ bi và biết bao dung mọi người. Okay? Any questions? Slide 12, tấm 12. Okay. This sutra, even though it's very short, it teaches you about the prajna. Cái kinh này mặc dầu rất ngắn nhưng đều cái nội dung là dạy về cái trí huệ bát nhã. Prajna is Sanskrit. It stands for transcendental wisdom. Bát nhã là danh từ Phạn, có nghĩa là cái trí huệ xuất thế. All right. So in the span of a few hundred Chinese characters, you are planting seeds for you to attain liberation from this world. Với trong một cái vài trăm cái chữ hoa thôi, quý vị trồng chủng tử để mà đắc được giải thoát ra khỏi cái thế gian này. Okay. And there are three kinds of wisdom. Muốn đắc giải thoát phải có ba cái loại trí huệ, ba cái trình độ trí huệ khác nhau. There are three levels of transcendental wisdom before you reach emancipation. Okay? Number one, literary wisdom. Thứ nhất là
văn huệ, called literary prajna, cái văn huệ, cái văn bát nhã. Okay, meaning that you have to understand the principles of prajna. Có nghĩa quý vị phải hiểu những cái giáo lý về cái bát nhã. Okay, they're not as complicated as you think. Nó không có nhiều như quý vị tưởng đâu. It's about but it requires us to listen to the lectures. Okay, to read and study the scriptures. Quý vị muốn có trí huệ bát nhã phải làm cái gì? Quý vị phải nghe giảng kinh, quý vị phải đọc kinh, quý vị phải nghiên cứu. Okay, it's about, so it has to do with the fact you have to listen. Listening plants a seed for your future understanding. Nghe để làm cái gì? Nghe để quý vị thấy được, đã trồng được cái chủng tử, để sau này quý vị hiểu được cái đó là thật, để quý vị xác nhận được cái đó. So the listening part, the language part, okay, plant the seeds for you that down the road for you in the future to verify it's true. Here's what happens. Cái này rất là quan trọng thưa quý vị. It's so critical that you plant the proper seeds. Rất quan trọng là quý vị phải cần trồng cái chủng tử nó đúng. Okay? If you plant the wrong seeds, you will get the wrong results. Nếu quý vị trồng cái chủng tử nó sai, thì quý vị sẽ được cái kết quả nó sai lầm. This is why starting out is so critical. You learn from the proper sources. Bởi vậy, bước đầu tiên thì quý vị phải cần học nơi cái chỗ nó đàng hoàng. Okay, đúng đó. This is why Shakyamuni Buddha created something called the Orthodox lineage of Buddhism. Bởi vậy, Đức Phật mới tạo ra một cái dòng là dòng chánh pháp của Phật giáo. You want to learn the proper principles, you have to go back to the proper Orthodox Dharma lineage. Và quý vị muốn học cái chánh pháp thì quý vị nên trở về lại cái dòng chánh pháp đó mà học, thì quý vị sẽ học đúng. Then you go back there, you learn the right principles. Question? Ai thắc mắc về chuyện đó không? This is critical. The Vietnamese, the Koreans, Miss Korea here, she used to come to me and she says, I know you tell me that I should not be reading too many books. So, cái cô đại Hàn cô gặp cách đây là how long ago is that? Huh? 3 years. 3 years ago. Thank you very much. It's been so long. Huh? 3 năm trước cô đại Hàn tới gặp thầy, cô nói với thầy, tôi biết là thầy khuyên không nên đọc nhiều sách. But she said, I like to read Buddhist books in Korean because I understand them better. Nên cô nói là tôi thích đọc những cái sách tiếng đại Hàn của tôi, tại tôi hiểu nhiều hơn. It's good, right? She said, good, right? You know? And she looked at me like a very typical salesman. It's good, right? Gặp mà thầy gật đầu đó, có phải đúng thầy? Cái vị mấy người buôn bán đó, đã có cái kỹ thuật như vậy. Ta muốn quý vị muốn đồng ý với họ, với họ chứ, họ nói đúng không? Thì họ gợi ý cho mình phải đồng ý. So this is what Chinese the sales people do. They, in order to influence your make you agree with them, they nod their heads when you notice that. Have you been to a talk to TV salesman? That's what they do. Yeah. I used to sell computers. I didn't do that because it's too gross. Anyway, so she said, "Is that correct? It's okay because I read Buddhist principles." Tôi nói với thầy, tôi đọc cuốn sách mà chữ đại Hàn, tôi quen chữ đại Hàn, nó tốt cho tôi, tại vì tôi biết nhiều cái lý thuyết Phật giáo hơn, tôi muốn nghiên cứu nhiều hơn. But I said, remember what I said? I told her, yes, it's good to learn about Buddhist principles, but it's more important to learn the right Buddhist principles, not just anything. Thầy nhắc lại cách đây 3 năm trước thầy nhắc cái cô dạy cô rằng đọc sách nó quan trọng, nhưng điều rất quan trọng hơn nữa là đọc đúng sách đúng thì mới nên đọc, còn sách tầm bậy không nên đọc. Okay. Not all Buddhist books are the same.
You know that. And I say that because I used to do that. I used to read all kinds of books myself, being accustomed to the Western approach of Western education. You're supposed to research and synthesize. Cái nền văn hóa, nền giáo dục của người Tây phương á, ở thời buổi này á, là quý vị đọc rất nhiều, rồi xong rồi gom góp nó lại, okay? And it doesn't work with transcendental wisdom. Làm như vậy nó đi ngược lại cái phương pháp để mà khai mở trí huệ xuất thế của bên Phật giáo. It's critical, again, let me emphasize, it's critical to learn the right principles. Thành bên Phật giáo cực kỳ quan trọng là nên học đúng, đọc đúng cái sách. Do you know? I keep on harping about this. Cái này nói, cái này hỏi. Do you know that the original Buddhist text was in Sanskrit? Quý vị biết không? Cái Phật giáo mà nguyên lý Phật giáo là từ danh từ Phạn ra. And it was translated into Chinese. Rồi lúc mà Ngài Bồ Đề Đạt Ma đem về, Ngài Thiền Trang đem về nước từ bên Ấn Độ đem qua nước Tàu đó, nước Hoa ở Trung Quốc á, thì Ngài mới dịch ra. So bên một chuyển sang, we will go over that a little bit later. When he brought the scriptures from India back to China, he spent the rest of his life, his career translated. Ngài bỏ cả cuộc đời còn lại của Ngài để mà dịch nó ra. Why is that? He was in charge of thousands of 3,000 of monks and nuns. Many of them are prominent monks and nuns to do the translation of the scriptures. Hồi đó Ngài lãnh đạo cho cả 3.000 cái vị tăng ni để mà dịch từ tiếng Phạn ra tiếng Hoa. And mà rất nhiều người đó có sự thành tựu rất là cao. Họ có trí huệ chân chính. They're both fluent in Sanskrit and Chinese. Rồi nó dịch như thời đó họ dịch là vừa giỏi về tiếng Phạn, vừa giỏi tiếng Hoa luôn nữa. Okay. Most importantly, what is not stated very clearly was not documented really clearly was that many of these translators are sages. Cái mà trong sách vở trong sách vở lịch sử không có biên lại rõ ràng đó. Lịch sử Trung Quốc không biên lại rõ ràng đó. Lịch sử Phật giáo không biên lại rõ ràng đó. Là đại đa số những cái vị mà dịch ra kinh này đó, họ đều là thánh nhân hết. In China back then, the minimum standard for a translator is third stage arhat. Từ xưa đó, ở bên Trung Quốc quý vị biết không? Cái lời dịch tiếng Hoa rất là chính xác. Tại sao vậy? Các ngài đó trình độ mà thấp nhất đó, là tam quả A-la-hán. Tam quả A-la-hán. Third stage arhat. And once you reach third stage arhat, okay, then I tell you what, then you understand. Thì bây giờ quý vị hiểu tại sao phải tới tam quả A-la-hán mới được dịch mới chính xác. If you do translation before you reach third stage arhat, your translation is inaccurate, period. Nếu như quý vị chưa đạt tới tam quả A-la-hán mà quý vị phiên dịch ra đó, dịch kinh ra đó, cái bài dịch quý vị nó rất là không chính xác. That is why, bởi vì vậy thầy mới khuyên quý vị. That's why I advise my students, the people who believe me, to read the English translation. Bởi vì thầy mới khuyên những người học trò của thầy đó nên đọc cái bài dịch của Ngài Tiến Hóa bằng tiếng Anh, not Vietnamese. Không nên đọc tiếng Việt. Tại vì cái tiếng Việt nó trật nhiều lắm. Because the Vietnamese translation has many inaccuracies. Okay? Mặc dù rất hay, rất giỏi, nhưng
lúc quý vị tu đó nó có nhiều vấn đề. It is very good translation and they did a good work, but when you go and use it for practices, the English version, the Vietnamese version has inaccuracies that could cause problems in your practice. It's better to read in English. Thành bởi thì khuyên quý vị nên đọc, nghiên cứu cái pháp Ngài Tuyên Hóa bằng tiếng Anh nếu được, tiếng Tàu tốt nhất. It's even better if you can study Master Hsuan Hua's teaching in the original Chinese. It's the most accurate teaching. Because even the English translation has inaccuracies. Not as bad. The Vietnamese is so inaccurate. The English is most excellent, but still has reached high levels of his dharmas. It has inaccuracies. Thành trình độ thấp, trình độ cao của bên cái phiên dịch của tiếng Anh của pháp Ngài Tuyên Hóa đó rất là giỏi. Tới trình độ cao thì họ có nhiều cái sự sai lầm. Okay? So the language, the seed you plant is very important. Tại cái chủng tử mà cái giáo lý đó quý vị nghe nó rất là quan trọng. It's critical, trust me. Okay? Any questions about that? Thành đừng có tưởng, đừng có ham đọc nhiều. It's not, you know, if you read, if you study Buddhism, một khi quý vị nghiên cứu Phật giáo rồi, there's in Chan School, bên Thiền Tông có một câu. This Chan School says, when confused, okay, 1,000 volumes is not enough. Thiền Tông có một cái câu nói, khi mà còn vô minh, còn mê muội thì 1.000 cuốn sách nó vẫn chưa đủ. After enlightenment, one word is too many. Sau khi giác ngộ, một chữ cũng quá thừa. Okay? It's not quantity, it's quality. Học á, tu á, là không phải về cái số lớn mà về cái chất lượng, cái phẩm lượng. Okay? Once you are taught the concepts, which is the language prajna, một khi quý vị đã được dạy cái văn bát nhã, then you be taught the contemplative prajna, rồi quý vị sẽ được dạy về cái tư bát nhã. Meaning that someone, this is not explained in sutras, it's not explained in book, cái này là không ai giảng trong kinh hết đó, không có thầy nào giảng hết đó. This is actually exactly, there's an order, có một cái thứ tự. Once you taught the principles, một khi quý vị dạy biết cái giáo lý đúng rồi, then you be taught the proper contemplation technique in order to understand the principles. Một khi quý vị học được văn từ rồi đó, cái chữ rồi đó, cái giáo lý rồi, quý vị sẽ được dạy cái phương pháp tu luyện để mà hiểu được cái ý nghĩa văn tự. Any questions? Có thắc mắc gì không? Yes, sir. What is the contemplative technique? Meditation. One technique is meditation. Mọi người hỏi, vậy thưa thầy, cái phương pháp mà để mà hiểu cái văn tự bát nhã là gì? Thầy nói một phương pháp là thiền. If you go and learn the principles alone, quý vị học cái giáo lý không, and you never taught the technique, the proper technique to contemplate the principles, you will not acquire, you will not be able to develop contemplative prajna. Nếu quý vị học xong cái văn tự bát nhã mà không được truyền dạy cái phương pháp để mà tu luyện thì quý vị không thể nào có được cái quán chiếu bát nhã.
You can't. Cái bước thứ nhì là quý vị phải cần phát triển cái quán chiếu bát nhã. And what is the end result of this contemplative prajna? Làm sao quý vị biết được là mình có được cái quán chiếu bát nhã? Does anyone know? Cái này không có sách nào giảng gì hết đâu. Even my late master did not even explain this because he left something for me to do. Ngài Thiên Hoa Ngài không giảng cái phần này. Tại sao vậy? Thầy tin là Ngài không giảng tại vì Ngài để cho thầy có chuyện để mà làm một tí. He explained everything. Now I don't need to be here anymore. Nếu mà Ngài giảng hết tất cả thì thầy không cần ở đây làm cái gì hết đó. You don't need to come here anymore. Okay? All you need to do is read his book. Chỉ cần đọc sách Ngài là xong rồi, phải không con? But luckily the people who go in who's too busy to read books, so she only cooks, so therefore I need to explain to her. May quý vị đấy, cô Quảng Ngân này, cô không có thời giờ có đọc sách, thành ra thầy phải giảng cho cô nghe. After she cooked for lunch for us, then we need to reward her with talking to her. Sau khi mà nấu ăn rồi, ăn ngon non nê thì phải giảng cho cô Ngân để cô Ngân cô vui vẻ, tuần sau cô tới cô nấu tiếp. How do you know you have contemplative prajna? Làm sao quý vị biết mình có được văn tự bát nhã? In other words, how do you know that you don't have contemplative prajna? Nói cách khác, làm sao quý vị biết là mình chưa có văn tự bát nhã? Mình chưa có quán chiếu bát nhã. The contemplative prajna that's what it's about. How do you know you have it? Làm sao quý vị biết mình có được cái này? Huh? Yes. We talk a lot, but you should ask yourself, what are you talking about? How do I know I got it? Okay? Yes. When you meditate, when you have this aha, there is something. Có nói lúc mình thiền mình có cái lúc mình nói I know, I have it. Phản hiền trì. I say, is that right, Venerable Xiển Chữ? Is it? I don't know. Is it? Did you have a moment after you meditate? Say, Did you? Thầy hỏi ông hiền trì, vậy tôi hỏi thầy trước giờ thầy thiền bao nhiêu năm, mấy chục năm rồi, thầy có những lúc nào thầy thiền thầy bỗng như thế, tôi hiểu rồi, I understand now, right? Có không? Often, right? Có nhiều lắm, right? Many of you, right? Xiển Chia Sư, do you have it or not? No, never. Anyone? Have those moments. You see, Miss Korea speaks from experience. I know what he means now. Now I shouldn't be reading Korean Buddhist books. Cô một cái khám phá của cô là cô nói bây giờ cô hiểu rằng đúng rồi, mình không nên nghe lời ông thầy, phải không nên đọc những sách Phật giáo và tiếng Đại Hàn, đọc tiếng Anh tốt hơn. It's better read in English. Now she understands. Okay? Is that contemplative prajna? Cái đó gọi là quán chiếu bát nhã là không? Chưa phải. What is it? Cái đó là cái gì? Let me backtrack a little bit, thầy đi ngược lại tí cho quý vị thấy. Language prajna, cái văn bát nhã là gì? You learn the principles that are consistent with the patriarch's teachings. Cái văn từ bát nhã là quý vị học những cái lời dạy của tổ sư. Very simple. You learn from the patriarchs. Okay? So far so good? The safest way to learn language prajna is learn the patriarch's teaching. Thầy nhắc lại quý vị nghe. Khi thầy phải khôn ngoan, đừng có phí thời giờ của cuộc đời mình. Và cẩn thận. Mình học cái văn từ bát nhã từ lời dạy của tổ sư. The patriarchs, that's what they do. They convey the literary prajna. Right, Sabina? There you go. She wow, this is so wonderful. I didn't know that. Cái cô nhỏ cô cười khúc khích, cô nói thích thú quá. Trước giờ mình chưa biết chuyện này. Okay? Huh?
This is why they're called patriarchs. Các ngài được tôn làm tổ sư, được xác nhận làm tổ sư, tại vì các ngài làm một việc thôi là dạy cái văn từ Bát Nhã. The patriarch's job is to teach literary prajna. Is it clear? So far so good? So read the books, study it from the patriarchs. Thầy thầy khuyên quý vị kiếm sách tổ sư mà đọc, tìm các tổ sư mà học. Is that clear? Okay. Once you have the language prajna, okay, your teacher will teach you the methods to develop contemplative prajna. Khi quý vị học phương pháp để mà phát triển cái quán chiếu bát nhã, thì làm sao quý vị biết mình có được quán chiếu bát nhã? How do you know you got it? And by the way, after that, you move on to ultimate prajna. Rồi sau đó quý vị mới tới được tối thượng bát nhã. Yes. Okay, so how do you know you got contemplative prajna? Because if you don't have this, no sense in talking about the next level. Đây mới trình độ thứ nhì thôi là quán chiếu bát nhã. Yes. To do with the samadhi power and the ability to have to meditate. Yes. It has something to do with it. Nó liên quan tới cái định lực. That's correct. Đó đúng. Yes. Also, I think that refers to that with the same verses, with different meditation, you understand it differently in the daily activities. Yes, some of that. Mỗi ngày cuộc sống mình nó thay đổi. Yes, some of that. Anyone else? Yes? How do you know? You know. That's the wonderful thing about it. Remember, the Buddhist teaching is for you to verify yourself. That's why this is so wonderful about Buddhism. It's not nonsense. Because you yourself, when you get there and say, aha, precisely, aha, that's it. Cái đặc biệt của Phật giáo ở chỗ là quý vị càng tu, càng thấy được, càng từ mình chứng nhận đấy. Okay? You see it yourself. This is a wonderful thing about the Buddhist practice. You verify yourself. You say, what the patriarch said is true. What the Buddha said is true. I agree. I see it now, what he means. Và lúc đó quý vị tới cái trình độ này, quý vị thấy lời Phật dạy là đúng, lời tổ sư là dạy là đúng, mà lời các ông thầy kia dạy là sai. You say the other teacher's teaching is wrong. You see it yourself. That's wonderful about it. So how do you know? Sao quý vị biết? Yes? You yourself know. Lúc đó quý vị từ mình biết lấy. Không cần ai nói. You don't need anyone to tell you. Yes? How do you know? How do you know? How do you know? Contemplative prajna is when no. No. Non-action, no doubt, no money, no temple, no love. What? No what? No reasoning. Kim Điền says, no more work. I don't have to transcribe anymore. No eating, no food. Well, what? No. It starts with S. No self. Huh? No self. Careful, Shana. Don't say the wrong words. No self. No self. Quý vị biết mình có được cái quán chiếu bát nhã khi cái ngã mình nó chết.
Because part of language prajna says, no self. Emptiness. Cái văn từ Bát Nhã nó rất giản dị. Không ngã. Không. Cái quan niệm không, trong không đó là không ngã, không còn cái ngã nữa. The language prajna is not very complicated. It's emptiness. The Dhammodo emptiness, meaning in emptiness is no self. So the next stage is that you see that there's no more self. Thì cái quán chiếu Bát Nhã là quý vị thấy được là mình không còn cái ngã nữa. Okay? Meaning what? What does it mean no self? Vô ngã này là sao? Huh? What does it mean? How do you know? No self is not like jhana things. Okay? Cái vô ngã nó không phải như quý vị tưởng tượng đâu. What is it? Kinh điển. What is it? No self? How do you know there's no self? Huh? No suffering. Không khổ nữa. People insult you. Okay. Người ta chửi mình. Okay. Huh? They say I love you. Okay. Nó nói em yêu anh. Okay. Huh? Yeah, you just like no self. Sướng như sợ. Không còn khổ. Okay? But not only that, no suffering. No excitement. Huh? It's the same thing. No. 3 years you've done nothing yet? It's embarrassing. What? No suffering? What? How do you know? Come on. Why are you doing this? Why are you doing this? Huh? Tại sao quý vị làm gì? Come on. The Buddha is very practical. Đức Phật rất là thực tế. Okay? Đức Phật dạy quý vị để giúp quý vị có một cái này mà quý vị muốn. You want this, right? The next one is what you want. Huh? No drama. No drama. No thinking. You guys, oh my God, you've been with me for 6 years now. Mấy người tới đây học với thầy 6 năm. Yeah. See, why I still have to explain the Heart Sutra? Bởi vì thầy cần giảng cái kinh tâm kinh như vậy. Oh my God, this is embarrassing. What? Huh? What? No false thinking. That's suffering. It's still suffering. Vọng tưởng vẫn là khổ như thế. What is it? Non-action. Non-action. I'm on strike. Thầy đình công rồi. I'm so disappointed. This hurts. It's so much suffering. Nó khổ quá đi. Cái việc làm thầy khổ quá đi. You make me suffer so much. No suffering means no crossing leg. I don't think that's good. Không còn khổ, mình chỉ còn sướng thôi. Only bliss. Only bliss. Không còn khổ. It's only bliss. You're so happy. Lúc mình sướng như thế. You're so happy. Not the kind of happiness you experience so far. Cái sung sướng nào nó khác cái sung sướng quý vị có bây giờ. I assure you. Okay? Except for one person here today. Okay? You don't know what this is. It's so wonderful. Cái này nó tuyệt vời dễ sợ. If you got it, you say, wow, Master Dùng Hoa didn't lie to me. Lúc này cái vị mới nói là cái ông Vĩnh Hóa này, ông không có gạt mình thôi. It's so wonderful. Okay? It is so wonderful that even you can giggle like some girls. Nó sung sướng độ mà mình không thể nào mà
tủm tỉm cười hoặc là cười khúc khích như một cái cô nào đó nhỏ nhỏ tuổi. You know? Nó tuyệt vời như vậy. Nó sung sướng dễ sợ. It is so wonderful. This is why I'm teaching you this. Cái này là vì vậy thầy mới dạy cái Phật pháp, dạy để cái vị thấy được cái đó. I'm hoping that someday you experience this. Thầy hy vọng ngày nào đó cái vị sẽ thấy được cái này. And you need to practice in order to experience this. Cái này cái vị phải tu hành mới thấy được cái này. You cannot read about it, đọc không được. You cannot reason it out, không thể nào tưởng tượng nó ra nữa. This is actually a state of being. Đây là một cái cảnh giới mình có. Like as if you are a billionaire, chẳng hạn những cái vị thành một người trọc phú. It's a state, okay? You have it or you don't. Mình có hay mình không có. It's not something you imagine. Không thể tưởng tượng được. Okay? Any questions about this? Yes? Yes, Kim Điệp. If you believe me, it's worth it. Thầy nói cái vị nghe này, cái sự hỷ lạc này nó tuyệt vời dễ sợ, nó rất là quý báu. Therefore, all the hardship, all the sweat, all the blood, all the leg pains. Thành ra cái vị biết không, cái này nó sung sướng đồ. Nếu cái vị nghĩ lại, nếu cái vị thấy được cái này rồi, cái vị mới quyết định rằng tất cả những cái hy sinh của mình, okay, tất cả những cái khó nhọc của mình, tất cả những cái đau chân của mình, tất cả những cái đau lưng của mình, nó đều xứng đáng dễ sợ. It's so worth it. Now I sound like a salesman. Bây giờ thầy giống như người buôn bán vậy đó. Okay, it is so true. It is so true. If it weren't the case, I wouldn't be teaching you to cross your legs. Nếu không phải như vậy, thầy không có dạy cái vị ngồi kiết già đâu. I would never do that to you. Thầy không bao giờ phí gì vào cái vị đâu. It's so wonderful. Okay? Yes, sir. Thầy con có câu hỏi là như vậy nó về việc mình ngồi lâu hay ngồi vài tiếng đồng hồ mình có thể mình thấy là phải ngồi khả năng mấy ngày mình thấy. Yeah, he says, it's all far. You didn't hear that. He asked, can I ask you a question? If in order for us to experience it, you have to sit 3 hours, 6 hours, or how many hours do we need to sit? It sounds like someone who's still worried about the leg pains. Nhưng mà cái ông này vẫn còn sợ đau chân. If you truly, ông này vẫn không tin thầy như thế. She doesn't believe me at all. You see, he's trying to negotiate. Ông đang thương lượng với thầy. Okay. You shouldn't be even asking that question. Không nên hỏi thầy như vậy. Hỏi thầy rất là thất vọng. Yes. You said don't believe it blindly. You should believe it. Cô ấy nói thầy mới giảng mấy con là không được tin một cách mù quáng mà. Right? You know, don't blind faith. Sao mà con tin thầy một cách mù quáng được. But I'm not doing that. I'm not asking to do that, really. Thầy đâu có biết đòi cái gì tin mù quáng đâu. I'm asking you to experience yourself. Thầy đâu bắt cái vị tin đâu. Thì biểu cái vị phải xếp bằng. You experience yourself by crossing your legs. Okay? Thì cái sao đó? You experience it right here by crossing your legs. Okay? Cái cách quý vị mà tự thấy được là bằng cách là xếp cái bằng. By the way, sitting in full lotus is the quickest way to experience it. Nói cách khác, quý vị ngồi kiết già là một cái phương pháp để thấy được cái hỷ nào lẹ hơn.
It's a quicker way for you to experience it. Really. Yes, Vicky. Since my friend here won't say it, so samadhi is not the same as bliss? When you go in samadhi? Yes, it is the same. It's the same. Cái lạc này là gì? Lạc này là cái định, từ cái định ra. Okay? Ninth samadhi. Yes. Yes. Wow. Big difference. Wow. That's not just samadhi. Oh, by the way, there's a small catch. Nine samadhi. Next lifetime. Nine samadhi. Cái lạc này là lạc từ cái định, cái cửu định mới ra. Anything below that is not there yet. Ở dưới đó, nó chưa tới. Ở dưới đó cái vị sung sướng. Below that it feels very good, but it's nothing compared to this. It's like there's a huge leap. From 8 to 9 is no comparison. Out of sight. Từ cái bát định cho tới cửu định đó, nó không thể nào so sánh được. Nó xa không thể tưởng. Không thể thấy được. From 8 to 9 you can't even see. Okay, so going back to the original question, how many hours does he need to sit? Cuối cùng, ông thầy ông hỏi nó, con phải cần ngồi bao nhiêu giờ? Okay, it's not hours. Đâu có ngồi nhiều giờ đâu. Some of my students, 22 hours. Đệ tử thầy hai mấy tiếng đồng hồ. Some of the Buddha's disciples, less 1 hour. Có nhiều người đệ tử lúc đời Phật á, dưới 1 tiếng đồng hồ là xong. There are some people in China under the patriarchs, the guidance of the patriarch, bên tổ sư bên Trung Quốc, tổ sư Thiền Tông, 20 minutes, 20 phút. Yes, there's nothing fixed. Nó không có gì nhất định hết. Yes. I have a question. Somebody, is there anyone that is born with higher samadhi already since their birth? No. They always start from zero? Yeah, they all start from zero. Có người hỏi rất là khôn ngoan, là hỏi là có người ta sinh ra có sẵn cái định lực chưa? Thầy nói không. Cái định lực nó phải được phát triển. Every time you're born, you need to develop your samadhi power. You don't come equipped with it. Phải có phương pháp phát triển. There's a methodology to develop it. Okay? It's the same as asking, once I'm born, do I know how to cook rice? No, you don't. Okay, giống như cái vị nói mà tôi sinh ra tôi có thể nấu cơm được chưa? Nó không, phải học nấu cơm sao bụng nhưng nấu cơm được, có chuyện gì lạ vậy được, right? That's how it goes. Okay, but it can be done. Đều gặp đúng phương pháp, gặp đúng thầy là phát triển được. If you meet with the Buddha, it takes no time at all. Khi mình gặp được Đức Phật dạy là không tốn bao lâu là được đắc được cái cửu định. Đức Phật dạy, quý vị gặp Đức Phật chỉ giảng kinh thôi á. You see, all he has to do is he explains the Dharma to you. He doesn't tell you what. He doesn't even tell you should sit in full lotus. Thời Đức Phật quý vị biết không? Các đệ tử Đức Phật á, lúc mà giảng á, Đức Phật đâu có bắt họ ngồi kiết già đâu, họ cũng đắc được cửu định như thường. The people who were at the Buddha's time, they listen to his sermons, they attain 9 samadhi just like that. Okay? So it depends on the teacher, depends on the students. Tùy căn cơ của người học trò, rồi tùy cái khả năng của người thầy. Okay? Any questions? Why you look so disappointed?
Sao mặt ai cũng nghĩ xì vậy? The point is you don't worry about it. Đừng có lo. The point is you know about something called contemplative practice. Cái quan trọng cái vị hiểu được cái quán chiếu bát nhã là gì. I assure you, most people don't have not explained this. Những người thầy chưa giảng về cái chuyện này. Người ta giảng cái danh từ thôi. Thì thiệt ra không phải danh từ đâu. This is actual things that you are supposed to shoot for, not just concepts. Cái này không phải là chỉ là những cái tri kiến, mà cái này cái quý vị phải cần đạt được. Okay? It's not talk. It's a state of being. Không phải lời nói, mà cái này là cái cảnh giới mà quý vị có thể đạt được. Is that clear? You want to be happy all your life. You want to pursue happiness. Cả đời quý vị chạy theo cái hạnh phúc. Okay? I assure you, whatever you call happiness pales in comparison to this thing here. Cái hạnh phúc quý vị đeo đuổi nó đó. Quý vị không biết nó là huyễn. Cái này mới là thật. The happiness you pursue, whether it's going to Disneyland, okay, that's false. It's an illusion. This is real. Tất cả những hạnh phúc trong cuộc đời này mà quý vị đeo đuổi đó, tiền bạc, tình thương, địa vị, danh vọng, đều là huyễn hết. Một khi ngày hôm nay người ta trọng vọng mình đi, thì năm sau người ta bỏ bê mình. Ta nói bây giờ tôi có người khác hay hơn. This is what happens to a lot of teachers, by the way. They go to village during the Buddha's time and go and teach and become glorious because they said something is never heard before. And then next year comes along another teacher who says something even newer than before. Then so the prior teacher fell out of favor. That's the way it goes. Okay? Same thing as us, men, we know it very well. You know, women love us because we look handsome and nice. And then when we get older, we don't look as nice, then we're not as desirable anymore. See? Yeah. You only like us for our looks, not our brains. You see? That's life. So, the things that people of the world chase after, that whatever makes them feel they're happy, whether it's food, whether it's money, okay, they're all illusory. Cái người thế gian đó, ta đeo đuổi cái điều đeo đuổi của họ trong cuộc đời cái gì? Có thể là đồ ăn, có thể là tiền tài, okay? Những cái đó nó đều là tạm bợ hết, đều là huyễn cả. But if you spend the energy to pursue this, ngược lại nếu quý vị bỏ thì giờ bỏ đầu tư vào đi đeo đuổi cái này nè, okay? Instead you pursue this, you want to invest in the pursuit of this. This is real. Cái này nó là thật. You may not be able to attain this lifetime. Nếu kiếp này mà đạt không được á, you know what's gonna happen? Biết chuyện gì xảy ra không? Next lifetime, you'll be closer. You won't lose it. Kiếp này mà chưa đạt được, kiếp sau mình tiếp tục, mình dễ đạt hơn một tí. Every single time you try, you shoot for it, you invest in it, every single time is easier for you to get it. You get closer and closer. Quý vị cần theo đuổi cái này thì càng ngày nữa, mỗi kiếp càng ngày càng dễ đạt hơn một tí. Whereas the happiness you pursue, the things that make you happy, the material things that you pursue, you will not be able to cannot say the same thing. Okay? What you have this lifetime, next lifetime, you have to start from zero again. There's no continuation. That's a big difference. Cuộc đời quý vị mà đeo đuổi những cái đồ vật chất đó là quý vị mỗi lần đó, đều phải bắt đầu lại từ đầu hết. Ngược lại, this is a special about cultivation. You continue from lifetime to lifetime. You never lose it. Cái này cái đặc điểm của cái tu hành cho đó đó.
Quý vị tu bao nhiêu thì đời sau mình tới vẫn cái trình độ đó rồi. So the earlier question, can you be born with samadhi power? Thầy có người hỏi thầy, mình sinh với cái định lực hay là không? Thầy nói không có định lực. But if you had samadhi power before, let's say before you reach 8th level samadhi already, prior lifetime, this lifetime for you to get there, just like that. It's so easy. That's it. Just like that. You can reach 8th again just like that. If you find the right teacher. Nếu như đời trước quý vị, ví dụ đời trước quý vị đã đạt tới bát định rồi, thì tiếp sau thì sinh lại thì gặp người thầy giỏi, người ta như gặp Đức Phật ấy, búng tay một cái, nói một câu là quý vị đạt được bát định ngay lập tức. Okay? So that's the superiority of this contemplative prajna. Cái này cái quán chiếu bát nhã nó cái pháp quán chiếu bát nhã nó tuyệt vời cho đó. Quý vị cứ tiếp tục đời cứ tiếp tục tiến tới. You always continue to progress. Yes. If you reach first or fourth stage arhat, you don't have to come back to. Supposedly, yes. In principle. Yeah. But ninth samadhi, they are born again from zero. If they're born again, it's from zero again. But they could get there very easily too. That's why the Buddhist disciples, when he spoke the Dharma to them, they got it because they were there before. Now you know. You never lose it. You never lose it. Okay? Once you got the ninth, you never lose it. Ever. So is that kind of memory inside you? Yes, you have the seeds there. You said like your makeup. Okay? You look at it this way. There's a substance and there's an outside. Cái vị nhìn mỗi người nó có hai cái phương diện. Cái thể và cái tướng. Okay? The marks outside. You have the mark of a woman with red hair. Quý vị có cái thể một cái người phụ nữ tóc màu đỏ. Okay? That's only the mark outside. But inside your substance is this. Cái thể là trong cái vị, cái cốt của cái vị nó ra sao? Is that clear? So if you work on this substance of yours, okay? This attainment, you never lose it. Nếu quý vị tu luyện cái thể quý vị nó không bao giờ mất hết á. Mà cái tướng quý vị nó sẽ mất. Whereas your mark outside changes. You get older, you lose hair, okay? Those things will change, but the substance is still the same. Cái thể mình bây giờ nó không thay đổi hết. So far so good? Yes, sir. Is there anything that is higher than the ninth samadhi? Too many. Có người hỏi, có gì cao hơn cửu định? Thì nói rất nhiều cái cao hơn cửu định. Cửu định là rất là thấp. In Mahayana, ninth samadhi is very low. Very, very low. Đối với bên Đại Thừa, cửu định rất là thấp. Yes, sir. No, it's not entering the flow. Entering the flow is first stage arhat. The arhat here, nine samadhi is fourth stage arhat. Cửu định này là cũng phải nhập lưu chỉ là mới sơ quả thôi. Cửu định là tứ quả. The fourth stage arhat. Any questions? Yes. Excuse me, Master, did you just say ninth level samadhi is the same as fourth stage? That's right. In this state? Yes. He has transcended the world already. He or she has transcended the world. Has certified he has transcended, meaning that he can come and go as he pleases.
Cái người mà tới được cái quán chiếu bát nhã có thể đi hay là ở lại tùy hỷ, không ai bắt được. He's beyond King Yama. King Yama has no saying over him. Okay? Diêm Vương ngô quyền với ông. He's free from King Yama. Below that, King Yama is in charge. Ở dưới đó phải gặp Diêm Vương. Cửu định trở lên không cần gặp Diêm Vương nữa. 9th or higher, King Yama go like this. Is that clear? Questions? All right. So, you see, this is a beautiful thing about Buddhism. Again, you learn the beautiful language, okay? Mình học về cái giáo lý rất là tuyệt vời. Okay, there's no self, there's emptiness, there's suffering, all those principles, okay? And then you learn a particular way of method. Someone has to teach you the proper method to get there. Rồi có người, nếu quý vị có phước đó, sẽ gặp được ông thầy dạy quý vị cái phương pháp để mà chứng được cái quán chiếu bát nhã. Okay? And if the crowning moment is when you have no more self. There's no more suffering. Only bliss. Okay? Another way you can tell. Một cách khác nữa. Finally, and I leave it to last because I know it's hard on all of you. Cái này cái thầy để cuối cùng. Nó tại vì thầy cố ý như vậy. How do you know? No. Shana? No Shana? No Shana? No Shana? No more Shana? Huh? What? No more sexual desire. Food desire too? No more sexual desire. And also food desire too? None. You know that the urge is not there anymore. Okay? You're free from it. Cái tình dục nó biến mất, nó không còn. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Also, food desire is gone? Yes. No more desire. The food desire is a higher form of sexual desire. That's all it is. Because underneath the food desire, there's sexual desire. The sexual desire is the lowest form of desire, lowest level of desire. Cái dục tính này, cái ham của tình dục này là cái tham lam mà nó sâu nhất. Okay? Yes, sir. The lowest, the deepest. The deepest. Nothing deeper. But the biggest obstacle to everything, okay, is that sexual desire. Okay? Yes. Master, number one, you say language prajna. Yes. Is that like studying the sutras or Yes. reading and so forth? Or the second one, contemplative then? Careful. Not just reading any sutras. Reading Mahayana sutras. Not just any sutras. You read the sutta in the Pali, it's not language prajna. And then the second one is through meditation. When you say contemplative prajna, it really is through the practice of cultivation. Yes, right? You need to have a form of practice. You actually have to meditate, have to bow, have to do walking meditation. You have to
you have to chant many forms of practices, unlimited form of practices. Okay? You need to do something. You need to have some sort of spiritual practice. You can't just read and talk about it. Okay? That's the emphasis number 2, is that you need to do something. There is work that you need to put your body through. Cái cơ thể mình phải làm. In order for you to develop this contemplative prajna. Questions? Okay? Once you have certified yourself, this is very important. You help yourself. When you get the ninth samadhi, you know. At that point, you know. You truly know. Lúc mà quý vị tới cái cửu định, quý vị lúc đó sẽ biết. You yourself will know. The question that begs to be asked, what if you're not there and yet you think you're there? How do you know? Làm sao mình biết được là làm sao mình chưa tới, mình nghĩ mình tới, làm sao mình biết được? How do you know that you're not mistaken? Làm sao mình biết là mình không đã chưa tới? How do you know? How do you know? How do you know? Hiền trì. Làm sao con biết được con? How do you know? You can say, I look at her. Yeah. Okay. But you know, it could be you fooling yourself. Just like she looks at you and says, "Oh, I don't love you anymore." But you know she's lying. She can't help herself. You know that. I'm kidding. Don't take me literally. Jesus, you. How do you know? How do you know, sir? Làm sao mình biết được? How do you know? Yes. Because it's something else more important every time. I can buy a little bit of that. Okay. Yes. How do you know? That's true. How do you know? I would always assume that I'm not there. I just assume I'm not there because, you have to be like a ton of bricks to say, okay, you're there. You know? But here's what happened. That's in theory, but in principle, but in practice, you practice and all of a sudden you say, wow, you know, wow. Yeah, I'm there. It's wonderful. Yes. Oh, it feels so good. I never felt this good before. Yeah? Oh, I have. Yes. Ask your teacher. That's a teacher. You have no teacher. No one wants to teach you. How's that? Người hỏi ông thầy, thầy nói là đâu ai muốn dạy cái gì đâu. You think you're so hot, you someone to teach you? Forget it. Yes. Thầy khi mà thầy nói với mình là wow thì tức là con thì xem rồi. Mình đọc đó là mày đối xem. Very good. Oh. Wow. What? I got it. This is an I there. I got it. I understand. Vẫn còn cái ngã đó. Tôi hiểu. Tôi thấy. I feel so good. Thấy không? I'm so special. Tôi thiền giỏi dễ sợ lắm. I finally understood. Bây giờ tôi mới hiểu. You're not there yet. After all these years, I finally got it. Tôi với ông thầy 6 năm trời, khổ sở 6 năm trời dài dòng. Bây giờ tôi mới hiểu được. It's all worth it. None of that. You're not there yet. Yeah, I'm not there yet. Keep going, boy. Thành ra
This is why thầy nói cái vị biết. Thầy dạy thiền là 8 năm rồi. I taught chants 8 years now. And you wouldn't be, you would be amazed at how many people would come to me, Master, I got it. I say, yeah, very good. Oh, wow, that's wonderful for you. You know, and I don't dare say anything because otherwise they leave. Người ta nói thầy hỏi, thầy, tôi thấy được, sướng quá, hay quá, tôi hiểu được, thấy được, sướng dễ sợ lắm. Mình dám nói nhé, tại sao? Nói sợ ta buồn, ta bỏ cuộc. Okay. All right? That's how you can tell. Once you get there, it's so wonderful, and yet you're so free. It's nothing. Không có gì hết. Okay? It's indescribable, không thể nào diễn tả cái gì được. Okay? All right. Finally, một khi quý vị đắc được cái quán chiếu bát nhã, after you reach contemplative prajna, and then you can develop ultimate prajna. Cuối cùng quý vị mới có thể phát triển được cái bát nhã rốt ráo. Okay? What is this? In Buddhism it's called, Việt giáo gọi là gì? Enlightenment. Cái vị giác ngộ. Is it clear? Nghe rõ ràng không? This is why when you listen to outsiders, externalists, they say, you know, I'm enlightened. Thành nên cái vị khi mà nghe những người ngoài đạo, ta nói tôi là người giác ngộ rồi. Okay? And you say, I am enlightened. Nói là tôi là giác ngộ rồi. I am enlightened. Good luck to that. Yeah, you know, it's something off somewhere, you know. Okay. What? Indian gurus say that. Yeah. Several. I met not only Indian gurus, I met so many Americans who told me so. They look at me and say, I'm enlightened. Okay, nó là mấy ông thầy bên Ấn Độ, ta nói tôi là giác ngộ. If there's an I who's enlightened, you question it. Có người mà nói tôi là giác ngộ, cái gì thắc mắc ngay lập tức. Obvious right there. I am enlightened. I am so great. Tôi giỏi. I know everything. Cái gì tôi cũng biết hết. What is that? Confusion. Yeah, it's not even one. It's zero. Mấy người nói là chỉ là zero thôi. Minus one. Mấy người nói như vậy, tôi giỏi này. Mấy người say, if people, you go to a teacher and say, I'm better than you. Nói ông thầy nói tôi giỏi hơn, tôi hỏi ông cô đó. Okay. I know more than you. Okay. I know how to meditate. Okay? I'm enlightened. You know those people? Run. Mấy người mà nói tôi giỏi hơn quý vị, tôi biết hơn quý vị, tôi tài tình hơn quý vị, tôi có trí tuệ hơn quý vị, tôi biết hơn là cái gì bỏ chạy. Đừng có dạy. There's an I there. You're not even at number 3 yet. Okay? Questions? This is what prajna is about. Đây là bát nhã. This is what this Buddhist teaching is about. Cái kinh này dạy về cái trí huệ này. Now you can recognize prajna. Bây giờ quý vị nghe cái bài giảng ngày hôm nay, quý vị có thể nhận diện được cái bát nhã là cái gì. Is it clear? Now, through today's lecture, you recognize what prajna wisdom is about. Okay?
Đức Phật giảng rõ ràng như vậy. This is very precisely explained by the Buddha. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? And once you know this, okay, một khi quý vị biết rồi, okay, don't go around say, hey, I know about prajna, and that monk doesn't know about prajna, and that nun doesn't know about prajna, or that professor doesn't know about prajna. Of course they don't, but you shut up. Okay? You become more humble. Biết cái này để không phải đi mà khoe khoang người khác mà nói là ông thầy kia không biết, cô kia không biết. Because I know a lot of you lay people, thầy biết như đa số người cư sĩ quý vị ấy, nghe giảng là xong rồi á, then you immediately run to the next temple, lập tức chạy tới cái chùa khác, hỏi ông thầy ngay, can I ask you about prajna? Hỏi ông thầy ơi cho con thỉnh về cái pháp bát nhã được không? Okay, and then the master says, oh, of course. I explained to you the principles of the Vajra Sutra. Ông thầy nói, đương nhiên rồi, thầy giảng con nghe cái kinh Kim Cang. Đó là cái pháp bát nhã của nhà Phật. Okay, and you sit there and you listen and you go like this. This is what the Vietnamese do. And you have this smirk on your face. This is why the patriarchs don't explain to you that much about the prajna dharma. Okay? They only explain to you in order for you to do. Okay? Thành ra bên nhà Phật ít tổ sư giảng quý vị về những cái phần này, tại vì giảng với điều kiện để quý vị làm, chứ không phải giảng để mà biết. Okay? He explain things to you for you to execute, not for you to know. All right. Questions, comments? Kiên thắc mắc gì không? Many Vietnamese and Chinese people I know, they study all these books and then they hear lectures like this and then they think they know everything and they give a hard time to the rest of the monks and nuns. Nhiều người cư sĩ tới vậy đó, người Tàu Việt Nam này nó thích nghe giảng cái này, thích nghiên cứu đọc sách như vậy, xong rồi tới hỏi nản vấn những người thầy, những cô, mấy thầy mấy cô chạy dài hết. Okay. Slide number 13, tấm 13. The title of the sutra is The Heart of Prajna Paramita. Cái tựa đề là tâm kinh. Cái tâm is refers to the heart. The heart, okay, is a muscle, I can't think, là cái bắp thịt, không thể suy nghĩ được. The heart here refers to the mind, cái tâm là về cái tâm vương, okay. Mind here, okay. Mind here, if you hear Buddhist, a lot of Buddhist term is called mind king, tâm vương. This is what it refers to, the mind king, cái tâm vương. And finally it refers to the true mind. Cuối cùng nói về cái chân tâm. Okay, this is why a lot of these Buddhist teachers they like to call the disciple chân, you know. Okay. So they call their disciple chân, true. You know, they call their disciple by that dharma names. Như thầy dạy gọi học trò mình là chân không, chân như, chân tùm lum tà la, chân loạn xà ngầu. Okay, this is referring to this true thing here. Okay, so what is this mind king? Sao sẽ gọi là tâm vương? Why is it the mind king? It's evil, right? It controls everything. Cái tâm vương này nó điều khiển, nó nắm hết tất cả quyền. It's in charge. Người này là người làm chủ. Tâm nó làm chủ. Okay. It binds you down. It also frees you up. Nó cột quý vị lại, nó cũng cho quý vị giải thoát. Okay. Questions? Ai thắc mắc gì không?
Tấm 14. In the sutra here, from Sanskrit to Chinese, there are 7 different translations. Cái kinh tâm kinh này được dịch được 7 cái bản khác nhau từ tiếng Phạn qua tiếng Hoa. They may be different translations, but the principles are the same. Mặc dù bản dịch nó khác, nhưng đều cái lý thuyết cũng chừng đó thôi. Okay. And this one we are studying, by far the most popular, is from Master Xuyển Giác. Cái bản mà chúng ta nghiên cứu và thịnh hành nhất trong Phật giáo là cái bản dịch của Ngài Huyền Trang. Okay? It's important. This is a very famous monk. Đây một cái vị tăng cao tăng rất là nổi tiếng. Người Hoa. Okay? 15. What? Xuyển Giác. Okay. Thank you. This is done. This is recorded. This is translated by Dharma Master. Okay, được dịch ra bởi ngài Pháp sư Huyền Trang. Okay, the Dharma Master. Okay, the Dharma Master. Pháp sư là gì? Cái danh từ Pháp sư nghĩa là sao? He seeks the Dharma from the Buddhas above. Các Pháp sư đã thỉnh cái Pháp từ Đức Phật ở trên. In order to teach to living beings below. Để mà dạy cho chúng sanh ở dưới. What does it mean? Nghĩa là sao? What does it mean? Nghĩa là sao? Nghĩa là sao? It means that a true Dharma Master, có nghĩa là một cái Pháp sư, okay, is but a servant of the Buddha's will. Cái người Pháp sư mà chân chính chỉ là một cái dụng cụ của Phật Bồ Tát thôi. He's but a Dharma vessel. Chỉ là một cái pháp khí thôi. The Buddha says, I will transmit to you this Dharma so that you can pass it on to the next person, to people below you. That's all you do. Cái người Pháp sư mà hiểu, thực sự mà hiểu đó, có sự trí huệ chân chính đó, chỉ thấy mình chỉ là cái pháp khí thôi. Được truyền cái Pháp, được dạy cái Pháp để truyền lại cho người ta thôi. That's all we are. Okay? It's not taught to us in order for us to become more famous or have more money. Cái Pháp để dạy để chúng tôi không phải để được nổi tiếng, hoặc là để được nhiều tiền hơn, hoặc là nhiều đệ tử hơn, in order to have more disciples. Have a bigger temple, even though it helps a little bit. Được truyền cái Pháp để mà giúp chúng sanh, chứ không phải để giúp cái cá nhân của chúng tôi. Okay? There's no culture of personality. Trong Phật giáo, cái nhân vật nó không quan trọng. We all but humble servants of the Buddhas and Bodhisattvas. Chúng tôi chỉ là cái dụng cụ của Phật Bồ Tát thôi. Is that clear? Okay. Concept very important. Cái quan niệm rất là quan trọng. We are but Dharma vessel. Chúng tôi chỉ là pháp khí thôi. Therefore, we need to be worthy of it. Thành chúng tôi phải được xứng đáng mới được truyền. Is that clear? It's not automatic. We are chosen. Mình được chọn, được tuyển chọn là làm pháp khí. So for example, ví dụ, every year around December time, ví dụ mỗi năm tới tháng 12, we have
Dharma Vessel Selection event. Tháng 12 có một cái cơ hội gọi là tuyển chọn pháp khí. You know what it is cái đó? You know cái đó? You know about that? Quý vị biết về cái chuyện đó không? In December, tháng 12 có. Yeah, in December, there's a Dharma Vessel Selection. Tháng 12 có một cái cơ hội mà để tuyển chọn pháp khí. Oh yeah. Yeah. This is Mahayana secret. Cái này là cái bí mật của Đại Thừa. Oh yeah. Yeah. You know about that? Có ai biết không? Huh? Yeah, it's a chance. Cái thiên thất là một cái cơ hội để mà đó là cái tuyển chọn pháp khí cơ hội đó. This is Dharma Vessel selecting event. No, I'm talking only in Blue Mountain Temple. He says, is that in December, the Dharma selecting month in China? I said, no, only in Blue Mountain. Okay? All right. 16. Tấm 16. We mentioned Great Master Xuan Zang. Nói về Ngài Huyền Trang. We should talk a little bit about him, this great monk. Nên nói sơ về cái tiểu sư Ngài Huyền Trang. Just like many eminent Chinese monks, giống như rất nhiều người đại pháp sư ở trong lịch sử Phật giáo Trung Quốc. He was from a distinguished family. Ngài xuất thân một cái trong gia đình rất giỏi. His family is known for erudition. Gia đình của Ngài nổi tiếng là gia đình học giả. His ancestors were ministers in the courts, in the royal courts. Tổ tiên của Ngài đã làm bộ trưởng trong cái triều đình của nhà vua. And so his father is a known Confucian scholar. Ông cha của Ngài là một cái vị học giả về nhà nho. And so his father trained him and his three other brothers on the Confucian books. Thành ông cha của Ngài đã dạy Ngài với ba người anh kia về nho giáo. Okay, but Master Xuan Zang at a very early age, he picked up the books on the Confucian books. He loved them, but he seemed to have a strong preference for the Buddhist books, the Buddhist scriptures. Mặc dù như vậy, và khi mà đọc hết sách nhà nho rồi, bắt đầu qua đọc sách nhà Phật thì Ngài thích thú hơn nhiều. He seems to have developed a fascination for the Buddhist scriptures. And therefore, at the age of 13, he left the home life to follow his elder brother. Thì lúc 13 tuổi mới xin xuất gia theo ông anh xuất gia. Okay, and he became fully ordained at the age of 20. Lúc 20 tuổi thì được thọ cụ túc giới. Okay, and he's back then there were not enough Buddhist scriptures. Hồi đó cái kinh điển Phật giáo rất là ít, and therefore he developed this thirst to wait a minute, I thought I have a new version. I never updated properly. Okay, let's do this. Yeah, I don't say I've lost this stuff.
I just wrote. Never mind. Okay. Sorry. My Dropbox is not updating on time. Tại vì lũng củng thì thầy mới có cái bài mới mà nó chưa có kịp thì thầy dùng cái bài cũ rồi. Mà đã sửa bài cũ thành bây giờ bỏ không được nữa. Okay, I apologize for this because I cut this out a little bit to make it more legible for you. But anyway, don't worry. It's not that important. I'll explain to you. And the China back then in the 7th century did not have a complete set of the Mahayana teachings. Thời thế kỷ thứ 7 bên Trung Hoa không có kinh điển, không có đầy đủ cái kinh tạng của Đại thừa. So even though he studied, a few sutras was transmitted to China, hồi đó có một số kinh điển nhỏ nhỏ được truyền qua Trung Quốc rồi. But they're not complete, nó vẫn chưa đủ, vẫn có, there's still holes in the teaching. Cái lời dạy, cái giáo lý vẫn chưa đầy đủ. So he brought forth the desire to go to get the originals. Là Ngài muốn lập công. Ngài thấy cái pháp nó tuyệt vời quá mà nó chưa đầy đủ, Ngài muốn lập công, Ngài muốn đi qua Ấn Độ để mà thỉnh kinh về. So he studied language. Ngài lúc nhỏ đã bắt đầu đi học tiếng Phạn. He studied Sanskrit in China. Okay? And he prepared for the journey, rồi đi tập thể thao thể dục để mà có sức để mà đi xa. Đi bộ đường xa. Back then travel is very, very, very dangerous, very physically demanding. Hồi xưa đi xa như vậy rất là cực khổ, rất là khó nhọc. Okay? And so anyway, that's the background. And one time he encountered an old monk, a body whose body is covered by sores and pusses. Một bữa kia ở bên Trùng còn lại Trung Quốc đó, gặp được một cái vị tăng già đó mà bị bệnh, mà cái cơ thể, cái thân thể nó toàn là bị lở loét, máu mủ không. And no one would dare touch this old monk. Thấy ông tăng già mà thấy gớm quá, ông ghê tởm quá. And only Xuan Zang had the compassion and took care of the monk. Thì Ngài Huyền Trang mới có cái lòng, phát cái lòng từ bi mà lo chăm thuốc cho cái vị tăng này. By the way, in the Buddhist world, quý vị biết không? Thì trong cái thế giới Phật giáo, this simple act of caring for an old monk, cái việc mà quý vị chăm sóc một cái vị tăng già mà khổ sở như vậy, khó khăn như vậy, it generates tremendous blessings. Quý vị làm được như vậy đó, là quý vị phát cái tâm như vậy, quý vị tạo vô lượng vô biên công đức. Okay? It's not like he said, oh wow, this is fantastic, this is an old monk, that's cool, take care of him so that we can have a lot of blessings. Okay? Đừng nghĩ là Ngài Huyền Trang hồi đó thấy ông theo giáo lý kinh điển Phật giáo nói là gặp ông tăng mà già mà người bệnh hoạn mà mình tới mình giúp đỡ người ta, như có nhiều phước mình lo mình chụp tới mình chụp dành trước trước khi người ta dành mình. Let's do it before someone beats us to it. No, you just see it and you do it. Mình thấy mình gặp mình làm. This is why you get so many blessings. Cái tâm mà nó phát một cách tự nhiên như vậy thì cái phước báo cái gì nó vô lượng. And you don't have, I know nowadays you go, let's do it, let's grab it, let's grab the opportunity, seize the bull by the horn. Cái thời đại này là người Mỹ nói là mình phải chụp con trâu theo cái sừng ấy, giữ nó lại. No, he felt compassion. He went and cleansed the sores and gave him medication. Cái Ngài Huyền Trang lúc trẻ tuổi như vậy mà đã có lòng từ bi rồi tới cái chủ nó hôi hám. You don't realize when someone who says that sore and pusses, it smells. Nó hôi dễ sợ. He came over and he didn't go like this. No, he came over like this and cared for the old man. Tới chăm sóc một cách rất là thành tâm. And
And not very long, the old monk was fully healed and very grateful. Vì không bao lâu hết đó, ông tăng già này, ông cũng được mấy cái chỗ lở nó lành lại và ông rất là biết ơn. So he says, I don't know how to thank you. Ông nói là tôi làm sao cảm ơn ông được. Okay, I have this roll sutra I want to give to you. Nói tôi có một cái cây là quý báu nhất của tôi cho ông cái cuộn kinh này. Back then, sutras are written in a roll. Từ xưa đó, chỉ mấy cái kinh điển được chép trong cái cuộn giấy. So he gave it to him. Cho cuộn giấy này. Okay, and that was this Heart Sutra. It has a total of 260 characters. Đó là cái tâm kinh. Okay, and Master Xuan Zang read it and immediately memorized it. Ngài Hiền Trang đọc và nhớ thuộc lòng. That old monk happened to be Hòa Nhịn Bodhisattva. Và cái ông thầy tu già đó, người bệnh đó, thiệt ra là một cái hóa thân của Quán Thế Âm Bồ Tát. You see, in Mahayana, we always throw a lot of tests at you. Quý vị thấy không? Bên Phật giáo Đại thừa chúng ta đó, thử thách quý vị dễ sợ lắm. Okay, and remember we talked about the test involves the kind of choices you make. Thì quý vị thấy cái thử thách ở cái chỗ là quý vị phải làm cái sự lựa chọn. What kind of choices are you supposed to make? Thì quý vị nên lựa chọn cái gì? What do you think? Quý vị nghĩ sao? Làm sao mà qua được cái thử thách bây giờ? How do you pass the test, Anna? How do you pass the test? Làm sao lựa chọn? Làm sao mà qua cái thử thách bây giờ? Yes. How do you pass the test? Làm sao mình qua vượt qua thử thách này? What? Correct. And you eat more tacos. Yes. How do you pass the test? You use your heart. That's correct. Mình dùng cái tâm của mình. How do you use your heart? Let me give you a hint. Để cho quý vị một cái lời khuyên. Okay? You pass the test by quý vị vượt qua cái thử thách bằng cách What? Từ bi, compassion. Yes, từ bi đúng. What's beneath compassion? Cái trong cái từ bi nó có gì trong đó? Yes. Be honest. Honesty. Oh yeah, that's you. Người thành thật. I can see why is honesty for this lady. Thầy vì tại sao cô này nói về cái thành thật? Yes. Who else? You take a loss. Mình chịu thiệt thòi. Mình chọn chịu thiệt thòi. You choose to take a loss. That's the spirit of Mahayana. Đó là cái tinh thần của Đại thừa. Cái người mà tu Đại thừa lâu năm là thấm nhuần rồi, không màng chịu thiệt thòi. Those who practice Mahayana for a long time, they naturally choose to take a loss so that others can benefit. Người mà có tinh thần Đại thừa là khi nào cũng chọn bị thiệt thòi để cho người khác hưởng cái lợi. So today when you go home and you look at your husband, ngày hôm nay quý vị trở về nhà, mình nhìn thấy chồng mình, okay? You should tell yourself,
Today I learned a very important lesson. Tôi học được bài học rất quan trọng ngày hôm nay. I want to take a loss so that you can win. Ngày nay tôi sẵn sàng chịu thiệt thòi để cho anh thắng. Okay? Is that clear? You take a loss. You don't win. Đừng có đòi hơn. And I happen to be, I just use the female sort, but the man can be the same thing. Thầy nói lỡ miệng thầy nói đàn bà, thì ra đàn ông cũng như vậy luôn nè. Okay. That's a spirit of cultivation. Nó tu như vậy quý vị. It's not about something so far away. Không phải cái chuyện nó xa vời. It's like every day. Tu hành này mỗi ngày mình nhường. Every day with you. Mình nhường người ta. I'm going to take a loss so that you can benefit. You can get what you want. Mình chịu thiệt thôi để cho người ta hưởng cái lợi. That's what's so funny about it. Mr. Beaumont, ông cười, ông tủm tỉm, ông cười. Tại sao vậy? Thinking about that, it reminded me of my mom. She was like that. What issues? She's impure. But she was like always wanted to take a loss. She was running to take a loss. Ông nói là mẹ ông á là đặc điểm như vậy, mẹ ông chuyên môn tròn chịu thiệt thôi. You take a loss. It's a way of virtues. Nếu quý vị chọn thiệt thòi là cái sự lựa chọn của cái đạo đức. Okay? That's how you pass the test. It's a test of how virtuous you are. Cái thử thách bên đại thừa mình là coi thử quý vị có đạo đức đến bao nhiêu. Is that clear? Cái người mà hiểu đạo càng ngày càng sống trong cái đạo đức, càng tròn trong cái tinh thần đạo đức. Those who understand the way, who understand Mahayana, who live accordingly, they choose in the spirit of virtues, of yielding. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Number 18. And, we have a few more minutes. I think our time is up. I think it's not enough time to go any further. Hết giờ rồi. I think we should observe people's time. You have things to do. Cái vì bận rộn, cho nên thầy ngừng lại ở đây. Okay. Any questions before we end it? Có ai có thắc mắc gì cuối cùng trước khi chúng ta ngừng lại ở đây? Yes? Okay, no questions, then we stand up and transfer the merit and virtue. Nếu không có câu hỏi, chúng ta đứng dậy, hồi hướng công đức, xong rồi đi diệt.
Thank you. Good morning, everyone. Hello. How are you? Are you cold? No. We should bring more heaters. I have some more heaters for you for the Buddha Hall. I'm getting cold. You're getting cold, huh? You learn Chan. You just heat yourself up. It was colder. Be careful, huh? Don't catch a cold. Okay, how is everyone today besides shivering from the cold? What's going on? It's so cold at night, huh? Like in the night in the 40s, and during the day it heats up. Be careful, please. Keep yourself warm at night. Okay, so some more and more new faces coming here, so I'm glad to see that. We are getting together to practice here at the temple, American Mahayana as we call it. Saturdays, we teach Chan meditation. Today we do Pure Land. So consistent with how we started 16, 17 years ago. I started teaching as per my Chinese master's instruction. He told me, you should start teaching. You should teach. That's all he said. In English. So weird. That's how we connect and we relate to each other. He only either yelled at me. The first time we met, he was very nice. The first time I met with him, I was accompanying my parents who made an offering to him. They sold their houses, so they offered him a big check. So I tagged along, and then I said, I think it's time for me to try shaving my head. And so he was very nice. Oh yeah, how nice, how wonderful. He has this beautiful, beautiful smile. He's like so happy. I didn't know why he was so happy. Until I shaved my head. That's when he abandoned me a few months later, 4 months later to be exact, and then life became hell for me. For several years. And during those several years, the only time he talked to me, like 4 or 5 times, he's always yelling at me, And then I cultivated, and then I was so happy, when you meditate, it's so blissful. It's so peaceful. It's nothing like it. It beats drinking. It beats... Well, the children here, so I can't tell you everything, all the vices I tried, okay? It's so fantastic. And guess what? And he showed up and said, you should teach. Say what? My first reaction is that these people did nothing for me. Where were they when I suffered? And he just then disappeared. He would never argue with me. Okay, my disciples, they said, may I ask, why? Typical Americans, young people, they always ask, why? They want to know. They want me to tell them. My master just told me what to do, okay? That's it. And so he told me to teach. And then so I decided after 2 weeks to teach. Why? Because I believed him. My first reaction is no. Okay? I didn't argue with him either. I told him what I thought. No.
But 2 weeks later, I said, no, he did things for a reason. So I should teach. So I decided to teach both Chan and Pure Land because no one was doing it. Chan because we excel at Chan. The Wei Yang lineage really is very, very good at Chan. We are, especially Master Xuan Hua has this Chan training technique is very, very advanced. And then I lucked out in that the 6 patriarch also taught me, personally demonstrated how to teach, the brutality of teaching. We have a professor here with her children. I bet you that she would never dare teach her students with brutality. Okay, in Chan teaching at times has to be very brutal. So that's what we do. Wei Yang, Chan is, at times we're very brutal. Well, for beginners, we're nice. Yeah. But later, as you climb up and you take a beating, that's when you beat you up. Anyway, and then I also taught Pure Land because no one really understands Pure Land, I found. And let alone people who can understand both Chan and Pure Land. So we thought we'd be different. We bring something new to the table where we teach Chan and Pure Land. Okay? Chan, with the Wei Yang training, a lot of people improve quicker. Many of you, the last 16 years, have become enlightened. New ones are improving very quickly, a lot faster than Vicky here today. She started, and she is a very slow climb for her. Yes? Huh? But, each person's different. And then the Pure Land. Pure Land is a very special thing, actually. I find Pure Land to be very fascinating, very wonderful. Why is that? It's because in Buddhism, we study Buddhism, we practice Buddhism in order to try to get out of the wheel of reincarnation. We've been cycling through this reincarnation thing here, lifetime after lifetime after lifetime. Some of my disciples, like the policewoman in Chicago. I like to say Chicago, but she doesn't even live in Chicago. It's somewhere a little bit further away. Yeah, but Illinois for sure, half an hour away from Chicago. She says, in a prior life, what is it? She's connected with our kitchen manager. Yeah, Xian Tong. What's the rumor? Please remind us. Did maybe Go Yin knows? You know what the rumor is? Xian Tong and Emily were like sisters, I think. Huh? Yeah. Please tell us. Two. I don't know about the detail, but yeah, they are the sisters. They're both sisters. Yeah. And one Teksunim, what happened to him? One Teksunim back there used to be what? They connected one Teksunim too. Did you know that part? I didn't hear about that. Oh, you didn't know that part. Someone who knows that part. Xian Shun, she knows everything. Tell us, number 9. What's their story among those 3 people? Huh? There was one Fochi, I think the last Fochi that Emily was here. And I think one text's name was the Wei No. Yeah. And Emily, for some reason, just kept I'm not exactly sure, but I think she kept getting images he like anger or something like that. And later she told me that
he was a warrior and he was very cold and he killed her. So in a prior life, okay, that monk right there behind you was a warrior and he killed a lot of people. Now he's no longer a warrior, but he's still cold. She said he's not as cold as he used to be. He's actually very nice. And she's a little disappointed. I see. So that's how they connected. That monk here killed Emily. Now Emily is here. We're not sure why. And she's a policewoman. Two people. She's good with guns. She carries a gun to work. One tech, Sunil, huh? She said two people from the heavens pushed her down. And so she was reborn. Here. And she wants to go back up because someone got the blame for her. Took the blame for her. Took what? Took the blame for her. For pushing her down. No, I think someone pushed her down, and because she never returned, someone took the blame for her, and she wants to go back to clear that up. Okay, good luck with that. And what about her connection with Xiantong? Xiantong was her sister in one life, and Rimpo Xiantong helped her garden, taught her how to garden and stuff. And one day, she went out and just never returned. Is it clear? You see how Xianchun tells stories? She tells her how she taught how to garden, and then one day she left and never returned. Which she do you think she's referring to? Rimpo Xiantong never returned. That's what I thought. Yeah. So that's what Xiantong still does. You ask him, Xiantong's mommy, Xiantong left mommy too and never returned. She enlisted in the Navy. Just like that. Huh? You see? My point being that we gossip a lot at this temple. You probably have noticed. And what about Francis? What's the relationship? Francis is her sister in this life. And growing up, Francis followed her everywhere. And Francis recently told me she wants to die wherever Rimpo Xiantong is buried. She wants to be buried with her. Okay. Okay, now you heard it all here at Wei Mountain Temple. So the point here, you may not believe in all these stories and about Wantek being a violent warrior and bloodthirsty person. Look at him; it's kind of hard to tell, huh? But we cycle through this wheel of reincarnation. We die, we born, we die, and then we born again, a different body. Okay, and quite a few of our people have such knowledge, what we call knowledge of past lives. Okay, it's a quite commonplace in our temples. And so that's why we keep on being born somewhere, then live our lives and die and be born again and be born again and be born again. I don't remember my brothers and sisters and so forth, but I know I was born, I was once, geez, don't take this wrong, okay? I was once an emperor. And it makes sense because typically most monks and nuns who were emperors, it takes a lot of blessings to become monks and nuns, you know that? And in the old days, the senior monks were
teachers of the emperors. And you see, it makes sense because in order to teach an emperor, you have to know how to be an emperor. And therefore, it's not surprising at all. They used to be emperors themselves. You see? So anyway, more gossiping, if you will. Okay? And so that's all I remember. All the bad stuff I don't remember. I just remember being an emperor, driving around probably in a red coach. Of course, what else? Well, anyway, so this nonsense here. Sometimes we're born in a good thing and a good life, and next time we're born in a bad life, and so forth and so forth. We cycle through. It's no control whatsoever. So that's why the Buddha came and said, you better be aware of this. It's very dangerous because you've been doing it for so long that you get used to it. Okay? You're born here in our world because you don't mind suffering at all. Get used to suffering. You can endure suffering. So that's why he says, I'm here to teach you. Either to become enlightened, and then it will end your revolving on the wheel of reincarnation, will end the birth and death. Or you can go, the other option is go to the Pure Land. Not any Pure Land, because the universe is populated by two kinds of galaxies or worlds. We call it worlds. Okay? A world that's pure and a world that's impure. Impure world is where we are right now. This galaxy here was founded by Shakmuni Buddha, and he created this world here. When you become a Buddha, you create a world yourself so that you can bring people that you owe to your world to repay your debts to them by saving them. Is that clear? This is what happens in Buddhism, okay? You become a Buddha, so now you have your own world where you can now bring all the people, your creditors, to your world, and so that you can help guide them to become a Buddha themselves, okay? Or God, if they wish, okay? Whatever, okay? Whatever you wish, we'll help you. And so that's impure. It's called impure because it is full of greed. Everyone who's born here has the three poisons: greed, anger, and stupidity. Okay? And because of your three poisons, you suffer. Okay? And that's why this world is impure. Whereas the other kind of galaxies or worlds are the pure worlds, where there's no suffering whatsoever. Okay? It's no, because of greed, anger, stupidity in this world here, we have the three destinies, evil destinies, the hells, the hungry ghosts, and the animal realms. That's where a lot of suffering. So in Buddhism, if you learn Buddhism, the first thing we teach you is avoid falling to the three lower realms. Okay? It's very important. Once you fall to the three lower realms, it takes forever for you to get out. Forever, practically. It's a lot of suffering. Think about it. Okay? If you want to have an idea what the hell is like, I've been to prison a few times. Not the way you think. Jesus, such a low opinion of me. And I was there for a few times visiting someone, and the suffering there is incredible. I walked in and said, whoa, I thought I was suffering with my depression or by being bipolar, extreme bipolar. I thought I was suffering until I walked into the prison. I said, wow, this is suffering, folks. Okay? It's so much suffering there. Okay? And the hells are a lot worse.
infinitely worse than life in a prison here. You find out. I know you don't believe me. I found out myself. I went to the hells myself. I'm pretty sure I did. Okay? One life you're an emperor, next life you fall to the hell. That's typical here in the Sahara world. We have zero control over where we're going to go next. Zero. Unless you cultivate, you have no control whatsoever. Okay? Yeah. And so the pure world are the world that's you have no hells, no ghost realms, no animal realms. That's why you will not have to worry about those types of sufferings. There's no sufferings whatsoever. And that's why it's so desirable. That world there is many of them in the universe. In what we call in Buddhism is called Dharma realm. Dharma realm is a jargon for universe. Okay, so Dharma realm has two types of worlds. Pure, we call it land, pure land or impure land. They are, mixed up, all jumbled up. Okay, and if you study the Avatamsaka Sutra, you learn more about it in one of those chapters. Okay, Avatamsaka Sutra is the top-notch Buddhist sutra that explains you more, tells you more about the nature and the composition of the universe. So this afternoon, okay, we'll be lecturing on the first chapter. Okay. Anyway, so you go to the impure world, in particular, this impure world. I'm going to go to this pure land. The best one that's most suitable for us is the Western Bliss Pure Land, Amitabha Buddha. This Buddha to my right here, behind me. Left is Medicine Master Buddha. He's also have a Pure Land himself. And Amitabha Buddha. Okay, now, for us, residents of the Sahara world, it's easiest to go to his Pure Land. Okay? Because he created his Pure Land in order to make it easier for people like us to go there, living beings like us, whether you're an animal, whether you're a ghost, you still have a chance to go there yourself. All right? Let alone us living beings, human beings, or gods or sewers, or so forth. Okay. Now, Amitabha Buddha Pure Land is the easiest to go there for us, and that's why we advise all of our followers to go to the Pure Land. Try to go to the Pure Land. Okay. Once you go there, you're born there, then in one lifetime you become a Buddha and you will never suffer again. If you go there, you'll never suffer again. That's why it's so wonderful. It's the best thing that could happen to you. It's the best thing that could happen to your loved ones. Okay, that's what the Buddha taught. Okay, so this Pure Land thing we're doing is to help you, to remind you, it's such a great place. So by all means, when you practice Pure Land, that's don't miss this chance again. Make sure you go there at the end of this lifetime. Okay? I hope to see you there. Okay? At the end of this lifetime. Okay? Yeah. So that's what, to us, American Pure Land is about, making sure that we maximize our chance to go there and don't fool around here. Don't get out of this wheel reincarnation. It's a lot more suffering you want that you can cope with. Okay? When you go to the Pure Land, it's called Anyang. Okay? In Chinese. So the Western Bliss Pure Land is what is known. Another name is known for Western Bliss is because it's to the west
in the universe, this is our solar world here. It's to the west of solar world. It's about 10 billion galaxies away. It's pretty far. So that's why the only way to get there is via Amitabha Buddha's power. That's it. No one else can help you. Okay? So that's why the Pure Land Dharma door is the door that we practice, and so that at the end of your life, hopefully we can ask Amitabha Buddha to come and help bring you back to his Pure Land. Is that clear? Okay? And once you're there, you're born there instantaneously in a lotus flower, and you will never experience suffering again, and become a Buddha in one lifetime. So that's why, and it's very blissful there. So now, that's why it's called Western Bliss Pure Land. Okay? The other name is known as Anyang. Okay? An is Chinese people. An. Yeah, okay. Person in the back. Peace and safety. Peace and safety. Why you have to steal all my thunder? Okay. Safety. I'll talk about safety first. Okay. Safety, because you will be safe. You don't have to worry about falling anymore to the 3 lower realms. Okay? In the Saha world here, if you stay here, the chances of you falling after this lifetime are very, very high. Particularly, you'll find people like me down there in the hells. Most monks and nuns fall to the hells. They don't talk about it. We don't talk about it, but it's the truth. Okay? Monks and nuns fall to the hells. Why is that? It's because we all create so many offenses. Okay? We do a lot of evil things. And in particular, you only have 5 precepts. When you violate them, your chances of falling are pretty good. Okay? I have 250 precepts. The girls there, they have 340 precepts. So who do you think is going to fall easier for them to fall? Huh? The girls, and then the boys, and then you. So that's why the hells are heavily populated by monks and nuns. It's a fact. Okay? Yeah. So the chances of falling here in the Saha world are so high. It's not safe at all. Okay, so that's why the Western Bliss Pure Land is called An, is because it's safe. You have no more hells to worry about. You have no more fears to regress, to fall back. Here, Bodhisattvas who are enlightened, I notice they regress too. Oh, excuse me. That's cruel. People regress here. The only people who don't regress are Buddhas. But when you go to Western Bliss Pure Land, you don't regress ever. Okay? So that's why it's safe. Okay? You will not fall, you will not regress. Is that clear? Okay. What about that's An? An is safety and peace. Ping An, peaceful. So peace is because it's very peaceful there. Okay? No ghosts, no troublemakers there. Everyone is well behaved. All right? No kids, I don't think. Kids don't behave, do they? Huh? All right. Yeah. Is that clear? So Ping An is safety
and what was that again? And peace. Yang. Yang is what? Chinese people. Vietnamese people. What's that? Yeah? Yang means to raise. To raise, like raise your children. Yang, yang da. So you raise, your boys understand Chinese only, right? Then you speak Chinese to them, right? Okay. So you raise them so that you help them grow up, help them reach maturity. Okay, that's yang. Why is Western Bliss Pure Land called yang? It's because the Buddha personally raises you. Okay? Until you grow up. What is growing up in a Pure Land? You become enlightened. That's growing. That's adults. Okay? Below that, you considered a baby. All right? So that's why yang. Yang is, he raises us. He acts like our father, and he raises us until we grow up. Isn't that cool? He watches over us like our parents and loves us. I think. I'm not a Buddha, so I don't know how Buddhas love, okay? Don't ask me. Okay? So, but he will raise us until we grow up and we become adults, that is enlightened, okay? 4th stage Arhat or higher, okay? And the other meaning of yang is you can tell when Xian Xin is being attacked by the depression ghost, okay, is when her lips go like this. I can't do that because I'm not depressed. I'm not as depressed as she is anymore. You know, Xian Shun, you notice that? That's depression. She being, the depression ghost got her. That's why. I look at her. Okay, so yang is to care. Okay, so he raises you until you become mature, become enlightened, then he cares for you until you become a Buddha. Bodhisattvas too, enlightened people too, need caring, need to be cared for. Did you know that? You think you become enlightened, that's it? You retire or something? No! You become enlightened and the Buddha now has to take care of you because no one else can. That's the message. After you become enlightened, the Buddhas pay attention to you. Yeah, those are my elder children. Now I need to take care of them. Yeah, you bet. Isn't it cool? If you become enlightened, let me repeat, the Buddhas will take care of you. Now everyone wants to become enlightened. Forget about full lotus, okay? Let's go for enlightenment. Okay, so in the Western Bliss Pure Land,
You go there. He'll teach you, he teaches you, raises you until you become mature, you become enlightened, and then he takes care of you until you become a Buddha. Yeah, cool? You're all taken care of. All right? So that's why it's highly desirable. It's the best thing that could happen to anyone. Best thing could happen to the people you love. Okay? That's why we practice chant Pure Land. For those are the reasons. Any questions? Yes, sir. 3. If one comes back from the Pure Land to save loved ones, is not the danger to retrogress? I'm sorry? If one comes back from the Pure Land, is sent to the earth again from Amitabha Buddha, by Amitabha Buddha, is not the danger to retrogress again? It's not dangerous to what? To retrogress, to regress. Retrograde. Regress. There's no retrograde. The nature of Western Bliss Pure Land is that no one regresses anymore. Contrary to here, we regress. I saw my Shishiho disciples regress like crazy. It's pitiful. Enlightened people regressing, what a pity. That's the nature of our world, okay? It's very dangerous. You never save for a moment. All right? Yes, sir, 4. Master, when you say regress, you mean that they get caught up in the 3 poisons? No, regress means that we measure your status, your stature in the universe is based on your samadhi level. You right now, what are you? Some sort of engineer? I'm an IT manager. What? IT manager. So some sort of manager. Okay? IT manager. IT. Yeah, I know IT. No. I'm not that dumb. I just look dumb. Okay? So in our society, he's a manager. So he's sort of like a, important man. Okay? It means nothing to the real status in the universe. In human realm, in our society, you are someone who has stature, okay? But in the universe, it's based on not your title, based on your samadhi power. So you go by 0 samadhi to first dhyana, second dhyana, third dhyana, fourth dhyana. So for example, when the Buddha speaks sutras, the Bodhisattva would come and listen to it like you. They would sit around like this, okay? And you know what? Only the big shots get to sit in front, okay? The smaller bodhisattvas sit all the way back there. Because of their stature is too low, they cannot sit in front. And the gods are standing room only. Way out there. So, yes, this is a hierarchical world based on status. Okay? So, when we talk about regression, okay, in cultivation, regression is you go from one samadhi level, high level, to low level, to lower level, to lower level. Meaning that, did you know that, for example, when you, as an IT manager, okay, you get to see the president. He has higher status than you, yes? Therefore, you have to be respectful towards him, yes? Same thing in our world.
if you meet someone of higher status, for example, you meet a bodhisattva, what do? We bow to them. That's how we pay our respects, because they're higher status than us. And when we do that, we create blessings for ourselves. Similarly, when you're polite and respectful to the president, he can bestow favors upon you. Make sure you're not laid off in this round. That's what happens. So regression is that when your offenses, the offenses you create are so heavy, they pull you down, and they pull you down, and they pull you down. That's why. This is why if we create so many offenses among us, like we get pulled down one rung after another until we fall to the hells. It's not as glamorous as you think. It only looks like nice right now, but at the end of life, it's not, something to look forward to. This is why, all I care for is maybe a red car, enjoy myself until... Never mind. Okay, so that's regression. Thank you, Master. You're welcome. Anyone else? No? Okay, then we take a break. And let's come back in 5 minutes and do the lunch offering. Thank you, everyone.